Trong 2 năm qua, chúng ta thường nghe câu chuyện về Lôi Quân, 10 năm rồi mài kinh sử, xuất thân từ 3 thế hệ kinh doanh, đạt 700 điểm trong kỳ thi đại học, với thang điểm tối đa là 710, và chỉ mất 2 năm để hoàn thành toàn bộ số tín chỉ của một khóa học kéo dài 4 năm. Ở độ tuổi còn rất trẻ, ông đã trở thành tổng giám đốc của công ty Kingsoft, có vẻ như con đường của Lôi Quân luôn thuận buồm xuôi gió. Nhưng sự thật có đúng như vậy không? Trong 20 phút tới, hãy cùng tìm hiểu cách Lôi Quân từng bước đạt được thành công như ngày hôm nay và những khó khăn, thử thách mà ông đã trải qua. Chúng ta có thể tạo ra một điều vĩ đại không? Làm ra một chiếc điện thoại tốt nhất thế giới, nhưng chỉ bán với một nửa giá. Công ty giỏi là công ty kiếm được lợi nhuận, nhưng công ty vĩ đại là công ty chiếm được trái tim của mọi người. Đây sẽ là dự án khởi nghiệp lớn cuối cùng trong cuộc đời tôi. Giấc mơ của Xiaomi chính là để mọi người trên thế giới đều có thể tận hưởng vẻ đẹp của cuộc sống do công nghệ mang lại. Ngày 16 tháng 12 năm 1969, Lôi Quân sinh ra trong một gia đình nhà giáo tại thành phố Tiên Đào, tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc. Từ nhỏ ông đã rất thích tháo lắp các thiết bị như radio và tivi, nhưng món đồ vô cùng đắt đỏ vào thời điểm đó. Tuy nhiên, cha của ông luôn khích lệ con trai mình, và cho đến tận ngày này, Lôi Quân vẫn luôn cảm ơn người cha cởi mở và thấu hiểu của mình. Có thể nói, mối duyên với các thiết bị điện tử của Lôi Quân đã bắt đầu từ tuổi ấu thơ. Năm 1984, với thành tích học tập xuất sắc, Lôi Quân đã thi đỗ vào trường trung học tốt nhất địa phương, trường trung học Miện Dương, nay là trường trung học Tiên Đào. Cho đến khi trở thành chủ tịch của Xiaomi, ông vẫn luôn nhớ về những năm tháng học tập tại đây. Năm 2017, đúng dịp kỷ niệm 30 năm tốt nghiệp cấp 3, Lôi Quân đã trở lại thăm ngôi trường cũ. Đúng như câu nói nổi tiếng, mong rằng khi bạn bước qua nửa đời người, trở về vẫn giữ nguyên tâm hồn của tuổi trẻ. Năm 1987, sau khi tốt nghiệp trường trung học Tiên Đào, Lôi Quân thi đỗ vào Đại học Vũ Hán. Vì niềm đam mê của mình, ông đã chọn chuyên ngành khoa học máy tính. Một lần tình cờ trong thư viện, ông bắt gặp cuốn sách nổi tiếng Những kẻ cướp ở thung lũng Silicon, và từ đó, giấc mơ suốt đời của ông đã được hình thành. Sau khi đọc xong cuốn sách, Lôi Quân cảm thấy máu nóng sôi trào trong huyết quản. Tối hôm đó, ông đi bộ vòng quanh sân vận động của Đại học Vũ Hán hết lần này đến lần khác, cảm giác như trong lòng có một ngọn lửa không thể nào dập tắt. Chính khoảnh khắc ấy, ông đã nhen nhóm ý tưởng thành lập một công ty vĩ đại, nhưng giờ đây, giấc mơ ấy chỉ có thể chôn giấu trong lòng. Những năm đại học, Lôi Quân càng nỗ lực học tập hơn, ông đặt cho mình một mục tiêu đầy tham vọng, hoàn thành toàn bộ số tín chỉ của khóa học kéo dài 4 năm, chỉ trong vòng 2 năm. Vậy ông đã làm điều đó như thế nào? Thực ra, chỉ đơn giản là học gấp đôi số tiết học, làm gấp đôi bài tập và thi gấp đôi số kỳ thi mà sinh viên bình thường phải trải qua. Đối với Lôi Quân, điều này không phải là trở ngại lớn, điều quan trọng nhất chính là lựa chọn những khóa học nào để học trước. Thời đó, Lôi Quân là người khá hướng nội và ngại giao tiếp. Tuy nhiên, ông đã gạt bỏ sự e ngại của mình, chủ động tìm đến các bạn đồng hương và các đàn anh khóa trên để hỏi về chương trình học của năm 3 và năm 4, những môn nào quan trọng và nên học trước. Cuối cùng, có một đàn anh tốt bụng đã tặng ông những tài liệu và số ghi chép mà mình từng sử dụng. Từ chuyện này, Lôi Quân đã rút ra một bài học quan trọng: khi gặp vấn đề không thể giải quyết, hãy tìm đến những người giỏi hơn để hỏi. Trong quá trình tự học, nếu gặp những phần không hiểu, ông sẽ kiên trì đọc đi đọc lại nhiều lần cho đến khi thông suốt. Vấn đề tiếp theo mà Lôi Quân phải đối mặt chính là việc giáo viên điểm danh trong lớp học. Để giải quyết điều này, ông nghĩ ra cách gây ấn tượng mạnh với các giáo viên, luôn ngồi ở hàng ghế đầu tiên. Mỗi khi giáo viên đặt câu hỏi, ông đều là người giơ tay đầu tiên. Nếu có chỗ nào không hiểu, ông sẽ tìm gặp giáo viên sau giờ học để hỏi thêm. Dần dần, các thầy cô đều biết rằng Lôi Quân không hề trốn học, và thậm chí còn có ấn tượng tốt về sự chăm chỉ của ông. Nhờ đó, việc vắng mặt trong các buổi học không còn là vấn đề lớn nữa. Tuy nhiên, thử thách lớn hơn vẫn đang chờ đợi ông. Vì học ngành khoa học máy tính, nên không chỉ cần hoàn thành các tín chỉ, mà quan trọng hơn là phải biết lập trình. Thế nhưng, số lượng máy tính trong phòng máy của Đại học Vũ Hán lúc đó lại rất hạn chế. Để được sử dụng máy, sinh viên phải có phiếu vào phòng máy. Mỗi người chỉ được cấp 2 phiếu mỗi tuần, tương đương với vài giờ ít ỏi. Thời gian quá ngắn để có thể rèn luyện kỹ năng lập trình. Để khắc phục điều này, sau khi dùng hết phiếu, Lôi Quân tiếp tục xếp hàng chờ ở phòng máy, hy vọng có sinh viên nào đó vắng mặt để có thể tranh thủ sử dụng máy tính. Nếu không may mắn xin ké được, ông cũng không bỏ phí thời gian, đứng phía sau để quan sát các bạn khác thực hành. Khi thấy ai gặp vấn đề, ông sẵn sàng đứng sau hướng dẫn họ. Với ông, việc giúp đỡ người khác vượt qua những khó khăn về lập trình mang lại cảm giác vô cùng thỏa mãn và có ý nghĩa. Điều này khiến tôi nhớ lại hồi nhỏ, khi đi chơi game ở các quán net, phía sau luôn có mấy anh khóa trên đứng chờ máy, nhìn tôi chơi rồi nói: cái này mà cậu cũng không qua nổi à, để tôi giúp cho, và thế là chiếc máy của tôi coi như mất luôn. Quay lại chuyện của Lôi Quân, bạn có tưởng tượng được cảnh ông viết mã lập trình ra giấy trước khi nhập vào máy tính không? Đó chính là cách ông rèn luyện, viết trước tất cả mã nguồn lên giấy, sau đó khi vào phòng máy sẽ nhanh chóng nhập lại vào máy tính. Nhưng làm thế nào để nhập nhanh hơn? Lôi Quân đã nghĩ ra một cách độc đáo: vẽ sơ đồ bàn phím ra giấy, dán lên bàn học, rồi luyện tập gõ mã trên đó.
Sau một thời gian luyện tập, tốc độ gõ của ông ngày càng nhanh hơn, thấy vậy, các bạn cùng lớp bắt đầu thi nhau bắt chước, thế là trong các tiết học sau đó, giáo viên thường xuyên nghe thấy tiếng gõ bàn lục cục vang lên khắp phòng, nhưng lại chẳng thể tìm ra được ai là người gây ra tiếng động đó. Môn lập trình đầu tiên mà Lôi Quân học là ngôn ngữ Pascal, khi lên năm 2 đại học, bài tập lập trình bằng Pascal của ông đã được giáo viên biên soạn và đưa vào phiên bản mới của giáo trình giảng dạy. Điều này khiến Lôi Quân vô cùng bất ngờ và phấn khích, từ đó, ông bắt đầu theo các giáo viên vào phòng thí nghiệm để hỗ trợ họ thực hiện các đề tài nghiên cứu. Quả nhiên, nền tảng giáo dục từ nhỏ đã có ảnh hưởng sâu sắc đến ông, thậm chí, chỉ vài năm trước, trên mạng xã hội Sihu, một nền tảng hỏi đáp nổi tiếng của Trung Quốc, vẫn còn lưu truyền một đoạn mã của công cụ quản lý bộ nhớ mà Lôi Quân viết hơn 30 năm trước. Thời điểm đó, ông đã công khai mã nguồn của công cụ này, mà không ngờ rằng sau hơn 3 thập kỷ, nó vẫn được mọi người thảo luận và nghiên cứu. Chính điều này càng chứng minh rằng, việc mã nguồn của Lôi Quân được đưa vào giáo trình giảng dạy là hoàn toàn xứng đáng. Đến khi viết luận văn tốt nghiệp, Lôi Quân đã viết lên mấy chục trang giấy, thời đó, luận văn đều phải viết bằng tay. Sau khi hoàn thành, ông đưa cho các bạn xem thử, ai cũng khen nội dung rất hay, chỉ tiếc rằng nét chữ của ông không được đẹp. Thấy vậy, một người bạn tình nguyện chép lại toàn bộ luận văn giúp ông. Lần này, không chỉ nội dung xuất sắc mà chữ viết cũng rất chỉnh chu. Lôi Quân liền gửi luận văn của mình đến tạp chí học thuật uy tín, nghiên cứu và phát triển máy tính. Nửa năm sau, ông nhận được thư hồi đáp, luận văn của ông đã được chấp nhận đăng tải. 2 năm sau, vào tháng 8 năm 1992, bài luận văn của Lôi Quân chính thức được xuất bản. Tin tức này khiến ông vô cùng phấn khích. Khoảnh khắc đó, ông chợt nhận ra rằng nhiều việc tưởng chừng rất khó khăn, thực ra chỉ cần dám nghĩ, dám làm, thì mọi thứ sẽ không còn phức tạp nữa. Trên thực tế, nhiều người từng có trải nghiệm tương tự, có thể là nhờ một cuốn sách hoặc một bộ phim nào đó mà ngọn lửa đam mê trong họ được thắp lên, từ đó họ quyết định theo đuổi ước mơ. Tuy nhiên, điều mà hầu hết mọi người thiếu chính là khả năng giải quyết vấn đề và dũng khí đối mặt với thất bại. Con đường khởi nghiệp của Lôi Quân không hề thuận buồm xuôi gió, mà đầy dẫy những khó khăn. Điều thú vị là, hành trình khởi nghiệp của ông đã bắt đầu ngay từ những năm đại học. Sau khi hoàn thành toàn bộ chương trình học, một ngày nọ, khi đi dạo trên con phố gần Đại học Vũ Hán, ông tình cờ gặp một đàn anh tên là Vương Toàn Quốc, người có kỹ thuật lập trình rất giỏi và đã trở thành giảng viên tại trường. Lúc đó, anh Vương đang làm việc cho một công ty thiết bị mạng trực thuộc trường đại học. Thực ra, mục đích chính của Lôi Quân khi làm quen với anh Vương là để được sử dụng máy tính trong công ty, vì đó đều là những mẫu máy tính hiện đại nhất thời bấy giờ. Để đổi lại cơ hội này, ông giúp anh Vương tiếp đón khách hàng. Công việc này không có lương, nhưng bù lại, ông được công ty lo cho một suất cơm trưa miễn phí. Theo thời gian, hai người ngày càng trở nên thân thiết và bắt đầu cùng nhau nghiên cứu phần mềm mã hóa dữ liệu. Mỗi khi tan làm, họ liền kéo cửa cuốn xuống, rồi bắt tay vào công việc. Một người lập trình trên máy tính này, người kia test phần mềm trên máy tính khác. Giống như bao thanh niên khác, Lôi Quân khi ấy cũng từng mơ rằng, đến một ngày khi mình giàu có, sẽ mua 2 bát sữa đậu nành, một bát để uống, còn bát kia đổ đi. Đó là những tháng ngày vui vẻ và đầy nhiệt huyết nhất trong cuộc đời ông. Mặc dù thường xuyên làm việc đến tận 3 đến 4 giờ sáng, nhưng cả hai vẫn không hề cảm thấy mệt mỏi. Nếu buồn ngủ, họ chỉ cần chợp mắt ngay trên chiếc ghế sofa của công ty, sáng dậy lại tiếp tục công việc. Sau nửa tháng miệt mài không quản ngày đêm, cuối cùng họ đã hoàn thành phần mềm mã hóa đầu tiên, Bitluck. Không ai ngờ rằng, chỉ sau 15 ngày phát triển, phần mềm mã hóa này lại được thị trường đón nhận nồng nhiệt, với mức giá bán 2.000 nhân dân tệ mỗi bản. Bitluck không chỉ bán chạy trong vòng vài tháng, mà còn duy trì doanh số ổn định suốt 6 đến 7 năm. Tất nhiên trong thời gian đó, phần mềm cũng liên tục được nâng cấp và cập nhật. Nhờ Bitluck, Lôi Quân đã kiếm được khoản tiền đầu tiên trong đời, một số vốn khởi đầu vô cùng quan trọng đối với sự nghiệp sau này của ông. Thành công này không thể thiếu sự giúp đỡ to lớn từ đàn anh Vương Toàn Quốc. Cho đến tận ngày nay, Lôi Quân và anh Vương vẫn duy trì mối quan hệ bạn bè vô cùng thân thiết. Lần khởi nghiệp đầu tiên trong đời của Lôi Quân diễn ra vào kỳ nghỉ hè năm 3 đại học. Khi đó, nhờ thường xuyên lui tới con phố điện tử ở Vũ Hán, ông đã tạo dựng được chút danh tiếng. Một đàn anh nhận thấy tiềm năng của Lôi Quân nên đã rủ ông cùng khởi nghiệp. Nghe vậy, Lôi Quân vô cùng háo hức, nghĩ rằng cuối cùng mình đã có cơ hội để thể hiện tài năng. Họ cùng nhau thuê một căn phòng trong khách sạn và đặt tên công ty là Tam Sắc. Công ty có 4 người sáng lập, mỗi người đều sở hữu 25% cổ phần. Tuy nhiên, các vấn đề nhanh chóng xuất hiện. Mặc dù cả 4 người đều làm việc rất hăng hái, nhưng không ai chịu đứng ra lãnh đạo, vì ai cũng là cổ đông với tỷ lệ cổ phần ngang nhau, nên mỗi khi gặp vấn đề, mọi người thường tranh cãi mà không thể đưa ra quyết định nhanh chóng. Để giải quyết tình trạng này, họ quyết định luân phiên nhau giữ vị trí chủ tịch. Nhưng sau vài tháng, dù đã luân phiên nhiều lần, vẫn không đến lượt Lôi Quân đảm nhận vị trí này, chỉ vì ông là người trẻ tuổi nhất nhóm. Mặc dù công ty nhận được không ít dự án, nhưng việc kiếm tiền lại ngày càng khó khăn, đến mức họ thậm chí không đủ khả năng chi trả tiền lương cho nhân viên. Cuối cùng, công ty buộc phải đóng cửa vì tình hình tài chính eo hẹp. Họ thậm chí còn không thể tổ chức một bữa tiệc chia tay đúng nghĩa. Khi thanh lý tài sản công ty, phần mà Lôi Quân nhận được là một chiếc máy tính 286. Ông ôm chiếc máy về lại ký túc xá trường đại học. Thất bại đầu tiên này giúp Lôi Quân nhận ra rằng khởi nghiệp không thể chỉ dựa vào kỹ thuật
mà còn cần có một tư duy kinh doanh tỉnh táo. Sau khi tốt nghiệp, trong một lần tình cờ sử dụng máy tính của bạn bè, Lôi Quân đã khám phá ra phiên bản đầu tiên của phần mềm WPS, một phần mềm soạn thảo văn bản, có thể hiển thị kết quả in trực tiếp trên màn hình máy tính. Vào thời điểm đó, tính năng này được coi là vô cùng đột phá. Tuy nhiên, do hiệu suất của máy tính thời đó quá yếu, WPS chỉ có thể chạy trên các máy được lắp thêm thẻ tiếng Hán. Điều đáng ngạc nhiên là Lôi Quân đã giải mã được thuật toán bảo mật của WPS, giúp phần mềm này có thể chạy trên các máy tính thông thường mà không cần đến thẻ tiếng Hán. Chính hành động này đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của Cầu Bác Quân, cha đẻ của phần mềm WPS và cũng là người sáng lập tập đoàn Kingsoft. Sau khi gặp mặt Lôi Quân, Cầu Bác Quân đã ngay lập tức mời ông gia nhập Kingsoft. Khi đó, Lôi Quân vừa mới tốt nghiệp đại học, ông vui vẻ nhận lời, mà thậm chí không cần quan tâm đến mức lương hay đãi ngộ. Đặc biệt, ngay khi gia nhập công ty, ông không cần phải trải qua giai đoạn thực tập, mà được bổ nhiệm thẳng vào vị trí tổng giám đốc. Về sau, khi nhắc lại khoảnh khắc ấy, Cầu Bác Quân từng kể lại, lần đầu tiên đứng trên sân khấu và ôm Lôi Quân, tôi phát hiện rằng mình đã bật khóc. Chúng tôi đã cùng nhau chiến đấu suốt gần 30 năm, cuộc đời này chẳng có mấy lần 30 năm như thế. Khi gia nhập Kingsoft, phần mềm đầu tiên mà Lôi Quân dẫn dắt đội ngũ phát triển, có tên là Bàn Cổ, được thiết kế để cạnh tranh trực tiếp với phần mềm Microsoft Word. Tuy nhiên, vào thời điểm đó, Word đã trải qua nhiều lần cập nhật và nâng cấp, khiến Bàn Cổ bị tụt hậu về tính năng. Do đó, doanh số bán ra của phần mềm này vô cùng ảm đạm, đẩy công ty Kingsoft đến bờ vực phá sản. Cú sốc này khiến Lôi Quân tạm thời đánh mất lý tưởng của mình, ông đã đề nghị từ chức với Cầu Bác Quân. Tuy nhiên, Cầu Bác Quân vẫn luôn tin rằng Lôi Quân là một nhân tài hiếm có, vì thế, ông đã đề nghị Lôi Quân nghỉ ngơi trong vòng nửa năm để thư giãn và lấy lại tinh thần. Đây là khoảng thời gian hiếm hoi mà Lôi Quân cho phép bản thân sống một cách thoải mái và tự do. Ông bắt đầu thường xuyên lui tới các quán bar, hộp đêm, thậm chí còn từng nghĩ đến việc tự mở một quán bar cho riêng mình. Tuy nhiên sau đó, cuộc đời ông đã rẽ sang một hướng khác khi tình cờ tiếp xúc với BBS, hệ thống bảng tin trực tuyến. Ban đầu, Lôi Quân chỉ tham gia BBS như một sở thích, tuy nhiên, nhờ thường xuyên đăng tải các bài viết cơ bản, ông nhanh chóng được cộng đồng công nhận và trở thành quản trị viên diễn đàn. Chính tại BBS, ông đã có cơ hội quen biết với những nhân vật sau này, trở thành các doanh nhân nổi tiếng của Trung Quốc, bao gồm Mã Hóa Đằng, người sáng lập Tencent và Đinh Lỗi, người sáng lập NetEase. Sau khi kết thúc kỳ nghỉ 6 tháng, Lôi Quân quay trở lại Kingsoft. Lúc này, công ty đang đứng trước 3 lựa chọn lớn: 1. Chuyển sang kinh doanh thực phẩm chức năng; 2. Lấn sân sang lĩnh vực bất động sản; 3. Tiếp tục phát triển phần mềm WPS và các sản phẩm phần mềm khác. Nếu thời điểm đó họ chọn bất động sản, có lẽ ngày nay chúng ta đã có thể sống trong các khu dân cư mang tên Somi Home. Tuy nhiên, những kỹ sư xuất thân từ ngành lập trình này cuối cùng đã chọn con đường mà họ yêu thích nhất, tiếp tục phát triển phần mềm. Nhưng vấn đề lớn nhất là không có tiền thì làm thế nào? Trong lúc công ty rơi vào tình thế khó khăn, Cầu Bác Quân đã không ngần ngại bán căn biệt thự của mình với giá 2 triệu nhân dân tệ để có vốn duy trì hoạt động của Kingsoft. Ông tin tưởng rằng Lôi Quân có thể dẫn dắt công ty đi đến một tương lai tươi sáng. Mục tiêu đầu tiên của Kingsoft lúc này chính là sống sót. Để nhanh chóng tạo ra doanh thu, công ty đã phát triển các sản phẩm phần mềm đa dạng, bao gồm Kingsoft Movie Player, trình phát video hỗ trợ nhiều định dạng, Kingsoft Power Word, từ điển điện tử nổi tiếng giúp dịch thuật nhanh chóng, Tiên kiếm tình duyên, một trò chơi điện tử thu hút đông đảo người chơi. Nhờ thành công của các sản phẩm này, Kingsoft đã thoát khỏi cuộc khủng hoảng tài chính. Toàn bộ số tiền kiếm được từ các phần mềm khác đều được sử dụng để tiếp tục phát triển dự án WPS, một phần mềm soạn thảo văn bản chiến lược của công ty. Cuối cùng, vào tháng 10 năm 1997, phiên bản WPS 97 chính thức ra mắt thị trường. Chỉ trong vòng 2 tháng, sản phẩm này đã bán được 13.000 bản. Một năm sau đó, WPS 97 còn được đưa vào nội dung thi mô phỏng máy tính quốc gia của Trung Quốc. Cũng trong năm đó, tập đoàn Lenovo quyết định đầu tư 9 triệu đô la Mỹ để mua lại 30% cổ phần của Kingsoft. Sau thương vụ này, Lôi Quân chính thức được bổ nhiệm làm tổng giám đốc điều hành của Kingsoft khi mới 28 tuổi. Alibaba được thành lập vào năm 1999, còn công ty khởi nghiệp của Lôi Quân mang tên Chozo.com ra đời chỉ sau đó một năm. Vào tháng 5 năm 2000, Chozo.com chính thức ra mắt và nhanh chóng đạt được thành công lớn. Tuy nhiên, trở ngại lớn nhất mà công ty phải đối mặt chính là việc tiêu tốn quá nhiều chi phí vận hành. Thêm vào đó, thời điểm ấy lại trùng với mùa đông Internet, giai đoạn khủng hoảng khi bong bóng.com bị tan vỡ, khiến các công ty công nghệ gặp khó khăn trong việc huy động vốn đầu tư. Đến tháng 9 năm 2004, do không thể tiếp tục duy trì hoạt động, Lôi Quân buộc phải bán lại Chozo.com cho Amazon với giá 75 triệu đô la Mỹ. Sau này, công ty ấy chính là tiền thân của Amazon Trung Quốc. Điều trớ trêu là chỉ nửa năm sau khi bán công ty, ngành thương mại điện tử bắt đầu bùng nổ, với dòng vốn đầu tư đổ vào ồ ạt.
Lôi Quân đã bỏ lỡ cơ hội vàng để trở thành một ông lớn trong lĩnh vực e-commerce. Chính ông cũng từng nói rằng Chozo.com ra đời sau khi bong bóng Internet vỡ vụn và lại sụp đổ ngay trước khi ngành thương mại điện tử bùng nổ. Về việc có hối hận hay không, Lôi Quân khẳng định rằng ông chưa bao giờ hối hận về quyết định này. Ngay cả Jeff Bezos, nhà sáng lập Amazon, khi gặp Lôi Quân cũng từng nói với ông, xin lỗi vì tôi đã không thể chăm sóc tốt cho Chozo.com. Trải nghiệm khởi nghiệp với Chozo.com đã mang lại cho Lôi Quân một bài học quan trọng. Đôi khi, khởi nghiệp không chỉ cần năng lực mà còn cần một chút may mắn, và quan trọng nhất là phải nắm bắt được xu thế của thời đại, cùng những quyết định chính xác vào đúng thời điểm. Sau khi dẫn dắt KingSource phát triển từ một xưởng lập trình nhỏ với chỉ 7 đến 8 nhân viên, trở thành một công ty có quy mô hơn 1.000 nhân viên, vào năm 2007, Lôi Quân đã giúp KingSource chính thức niêm yết trên sàn chứng khoán Hồng Kông. Nhờ sự kiện này, ông đã nhận được khoản thù lao hậu hĩnh. Tuy nhiên, trái với hình ảnh hân hoan thường thấy ở các CEO khác, Lôi Quân lại tỏ ra khá bình tĩnh trong một cuộc phỏng vấn trước cửa sàn chứng khoán Hồng Kông vào sáng ngày 9 tháng 10. Ông chia sẻ, hôm nay là một ngày vô cùng đặc biệt đối với KingSource, công ty mà chúng tôi đã thành lập suốt 19 năm, nhưng cảm xúc của tôi có lẽ khác với những CEO vừa đưa công ty lên sàn, tôi cảm thấy rất điềm tĩnh. Sau khi hoàn thành mục tiêu đưa KingSource lên sàn chứng khoán, Lôi Quân quyết định rời vị trí CEO với lý do vấn đề sức khỏe. Tuy nhiên, trên thực tế, ông đã chuyển hướng sự nghiệp sang lĩnh vực đầu tư thiên thần. Có một tin đồn trên mạng rằng Jack Ma và Pony Ma đã từng tìm đến Lôi Quân để kêu gọi đầu tư, nhưng thông tin này không chính xác. Phương châm đầu tư của Lôi Quân rất rõ ràng, tôi chỉ đầu tư vào những người quen biết hoặc những người được người quen giới thiệu, tuyệt đối không đầu tư bừa bãi. Một số khoản đầu tư nổi bật đã mang lại lợi nhuận lớn cho ông bao gồm: một, UC Browser, công ty phát triển trình duyệt di động UC Browser. Năm 2014, Alibaba đã chi 5 tỷ đô la Mỹ để mua lại UC, giúp Lôi Quân thu về khoản lợi nhuận gấp 1.000 lần so với số vốn ban đầu. 2, YY nền tảng live stream nổi tiếng tại Trung Quốc. 3, LKL, công ty thanh toán điện tử hàng đầu Trung Quốc. Với Lôi Quân, việc đầu tư không chỉ dựa vào dự án hay ý tưởng, mà quan trọng nhất là con người. Ông từng nói, chỉ cần tôi tin tưởng vào con người đó, thì dự án anh ta làm không quan trọng bằng chính bản thân anh ta. Đến nay, ngoài những công ty nổi tiếng kể trên, Lôi Quân còn đầu tư vào rất nhiều công ty khác nhau, cả lớn lẫn nhỏ, và phần lớn đều gặt hái được thành công. Sau khi Lôi Quân rời khỏi KingSource, lúc này Hoàng Trương, nhà sáng lập của Meizu, đã chuyển từ việc sản xuất máy nghe nhạc MP3 sang phát triển điện thoại di động. Tháng 1 năm 2007, sự ra mắt của chiếc iPhone đầu tiên của Apple đã giúp Hoàng Trương nhận ra tiềm năng của thị trường này. Đến năm 2008, ông bắt đầu dẫn dắt đội ngũ của Meizu, tập trung phát triển điện thoại thông minh. Có thể nói, Meizu chính là một trong những người tiên phong trong ngành smartphone tại Trung Quốc. Vào thời điểm đó, Lôi Quân, người đã có tiềm lực tài chính mạnh mẽ, tình cờ gặp gỡ và kết thân với Hoàng Trương, cả hai nhanh chóng trở thành tri kỷ. Bởi cùng chung đam mê và tầm nhìn về công nghệ, Lôi Quân bày tỏ mong muốn đầu tư vào Meizu, nhưng Hoàng Trương chỉ muốn ông đảm nhận vị trí CEO của công ty. Trong văn phòng của Meizu tại Châu Hải, hai người vừa uống Coca-Cola, vừa thảo luận về chiếc iPhone mới ra mắt. Với sự tin tưởng, Hoàng Trương không hề giấu giếm, mà chia sẻ toàn bộ bí mật công nghệ của Meizu trong quá trình phát triển smartphone. Tuy nhiên, có lẽ vì ý tưởng đầu tư vào Meizu không thành công, Lôi Quân đã quyết định tự mình khởi nghiệp. Vào ngày 14 tháng 1 năm 2010, Lôi Quân cùng 12 cộng sự tổ chức một cuộc họp khởi nghiệp tại trà quán Sulu ở Bắc Kinh, tại phòng 807 của tòa nhà Ingu, sông Wonkan. Nhóm người này cùng nhau ăn một bát cháo gạo nhỏ, và cũng chính khoảnh khắc đó, cái tên Xiaomi đã ra đời. Tháng 8 năm đó, hệ điều hành MIUI chính thức được ra mắt. Đến ngày 16 tháng 8 năm 2011, chiếc Xiaomi Mi 1 chính thức trình làng với mức giá chỉ 1.999 nhân dân tệ, khoảng 313 đô la Mỹ, gây chấn động toàn ngành công nghiệp di động nhờ vào mức giá cực kỳ cạnh tranh so với cấu hình cao cấp. Ngay trong năm 2012, Xiaomi đã bán ra tới 7,19 triệu chiếc điện thoại. Đến năm 2013, con số này tăng lên 18,7 triệu chiếc, một phần không nhỏ nhờ sự ra mắt của dòng Redmi thế hệ đầu tiên. Được giới thiệu vào tháng 7 năm 2013, Redmi thế hệ đầu tiên có mức giá khởi điểm chỉ 799 nhân dân tệ, khoảng 125 đô la Mỹ, khiến các dòng điện thoại nhái giá rẻ trên thị trường khi đó hoàn toàn mất chỗ đứng. Với cấu hình mạnh mẽ và giá cả phải chăng, dòng Redmi nhanh chóng chiếm lĩnh thị trường phân khúc tầm thấp và tầm trung. Chỉ sau 2 năm rưỡi, Xiaomi đã trở thành hãng điện thoại bán chạy nhất tại Trung Quốc. Điều này khiến các đối thủ cạnh tranh thường xuyên đề cập đến Xiaomi trong các buổi ra mắt sản phẩm của họ như một cách để dim hàng thương hiệu này. Dù vậy, với chiến lược giá trị trên từng đồng, Xiaomi vẫn đứng vững và ngày càng phát triển mạnh mẽ. Năm 2014, Xiaomi chính thức tiến vào thị trường Ấn Độ. Chỉ trong 3 năm, hãng đã vươn lên trở thành thương hiệu điện thoại thông minh bán chạy nhất tại Ấn Độ.
vượt qua các đối thủ sừng sỏ như Samsung và Apple. Cũng trong thời gian này, Lôi Quân đã tạo nên một khoảnh khắc huyền thoại trên mạng xã hội khi sử dụng tiếng Anh không mấy trôi chảy trong các buổi ra mắt sản phẩm quốc tế. Điều này đã trở thành một meme nổi tiếng trên cộng đồng mạng, nhưng cũng giúp cái tên Lay Trơn trở nên gần gũi và đáng nhớ hơn với khách hàng toàn cầu. Đến năm 2015, thị trường smartphone tại Trung Quốc bắt đầu chững lại, khiến doanh số bán ra của Xiaomi không đạt được mục tiêu tăng trưởng đề ra, nhịp độ phát triển của công ty dần chậm lại, và một trong những nguyên nhân chính là do sự trì hoãn ra mắt của mẫu Xiaomi Mi 5, vốn gặp vấn đề về chuỗi cung ứng. Ban đầu, sản phẩm dự kiến được công bố trong năm 2015, nhưng cuối cùng đã bị rời sang tháng 2 năm 2016. Tuy nhiên, khi Xiaomi Mi 5 chính thức ra mắt, một cuộc khủng hoảng mới lại xuất hiện. Nguồn cung không đủ để đáp ứng nhu cầu, dù chiếc Mi 5 nhận được nhiều đánh giá tích cực, khách hàng lại rất khó mua được máy. Nguyên nhân một phần xuất phát từ các vấn đề mà Chu Quang Bình, người phụ trách chuỗi cung ứng của Xiaomi đã gây ra, trong đó, ông còn khiến Xiaomi mất lòng Samsung, nhà cung cấp màn hình điện thoại có chất lượng tốt nhất trên thị trường vào thời điểm ấy. Để giải quyết tình hình, Lôi Quân buộc phải đích thân đến Hàn Quốc, gặp trực tiếp vị quản lý phụ trách của Samsung. Trong bữa trưa, cả hai đã cùng nhau uống hết 5 chai rượu vang đỏ. Trong khi vị quản lý tỏ ra khá kích động về mặt cảm xúc, Lôi Quân đã cố gắng hết sức để xoa dịu tình hình. Sau đó, ông còn mời thêm 4 người thuyết khách đến hỗ trợ thuyết phục, trong đó có cả Lưu Vị Băng, người hiện nay đang giữ vai trò quản lý cấp cao của Xiaomi. Nhờ những nỗ lực này, cuối cùng Samsung đã đồng ý tiếp tục cung cấp màn hình cho Xiaomi. Ngay sau sự cố này, Lôi Quân đã quyết định loại bỏ Chu Quang Bình khỏi vị trí phụ trách mảng kinh doanh điện thoại và tự mình trực tiếp lãnh đạo bộ phận này. Vì vậy, vào thời điểm đó, việc các mẫu điện thoại Xiaomi thường xuyên cháy hàng thực chất không phải là chiến lược marketing khan hiếm, mà là do công ty thực sự không có đủ nguồn cung để đáp ứng nhu cầu thị trường. Những năm sau đó, sự vươn lên mạnh mẽ của các nhà cung ứng màn hình trong nước đã giúp các thương hiệu smartphone Trung Quốc có nhiều lựa chọn hơn, không còn phải phụ thuộc quá nhiều vào Samsung. Mặc dù chất lượng màn hình nội địa vẫn còn một số khác biệt so với Samsung, nhưng khoảng cách này đang dần được thu hẹp, đồng thời thị trường cũng không còn tình trạng Samsung độc quyền như trước đây. Vào ngày 3 tháng 1 năm 2019, Xiaomi chính thức điều chỉnh chiến lược phát triển của mình, dòng sản phẩm Redmi được đổi tên thành Redmi theo cách viết Latin hóa và bắt đầu mở rộng theo chiến lược quốc tế hóa. Redmi tập trung vào các sản phẩm có giá cả cạnh tranh, tiếp tục phát huy lợi thế hiệu năng trên giá thành. Trong khi đó, dòng Xiaomi sẽ tập trung vào phân khúc cao cấp và mở rộng hình ảnh thương hiệu như một lựa chọn flagship trên thị trường toàn cầu. Để hiện thực hóa chiến lược này, Xiaomi Mi 10 đã ra đời và được mệnh danh là mẫu flagship toàn diện. Đây cũng là mẫu điện thoại đầu tiên của Xiaomi thực sự nhắm vào phân khúc cao cấp. Với doanh số đạt 5,77 triệu chiếc, Xiaomi Mi 10 đã mang lại hy vọng lớn cho công ty trong hành trình vươn lên phân khúc cao cấp trên toàn cầu. Tuy nhiên, sự ra mắt của Xiaomi 11 Ultra lại khiến không ít fan hâm mộ cảm thấy thất vọng. Nguyên nhân đến từ vi xử lý Snapdragon 888, vốn gặp vấn đề về hiệu suất nhiệt, khiến điện thoại dễ bị quá nhiệt, làm ảnh hưởng đến hiệu năng hoạt động. Một số người dùng thậm chí còn gặp phải lỗi chip Wi-Fi bị cháy hỏng do nhiệt độ quá cao. May mắn là Xiaomi đã nhanh chóng đưa ra giải pháp khắc phục sự cố, cho phép người dùng đổi mới miễn phí dù đã xảy ra nhiều sự cố. Nhưng đây cũng là con đường tất yếu mà mọi doanh nghiệp phải trải qua trong quá trình trưởng thành. Hiện tại, Redmi vẫn tiếp tục giữ vững lợi thế cạnh tranh với các sản phẩm có hiệu năng vượt trội so với giá thành. Trong khi đó, hành trình nâng tầm thương hiệu của dòng điện thoại Xiaomi trên thị trường cao cấp cũng đang diễn ra thuận lợi. Tháng 3 năm 2021 là một thời điểm đáng nhớ đối với các fan của Xiaomi khi công ty chính thức công bố kế hoạch sản xuất ô tô điện với khoản đầu tư lên tới 10 tỷ đô la Mỹ. Lôi Quân đã tuyên bố rằng ông sẽ trực tiếp lãnh đạo dự án này, đồng thời khẳng định đây sẽ là dự án khởi nghiệp lớn cuối cùng trong cuộc đời mình. Vào ngày 28 tháng 3 năm 2024, mẫu xe điện Xiaomi SU7 đã chính thức ra mắt với mức giá khởi điểm là 215.900 nhân dân tệ. Cách thức ra mắt xe của Xiaomi cũng rất khác so với các hãng xe truyền thống. Ngay trong ngày công bố, người dùng đã có thể đặt hàng trực tuyến thông qua ứng dụng Xiaomi Auto. Sau khi lựa chọn cấu hình, khách hàng vẫn có thể hủy đơn đặt cọc nhỏ, nhưng nếu đã đặt cọc lớn và hoàn tất việc chọn cấu hình thì sẽ không thể hoàn lại tiền cọc. Điều đặc biệt là hầu hết những người đặt mua SU7 thậm chí còn chưa từng nhìn thấy xe ngoài đời thực, càng không có cơ hội lái thử. Thế nhưng, chỉ sau 24 giờ kể từ khi ra mắt, số lượng đơn đặt cọc lớn đã đạt tới 88.898 chiếc, một con số mà nhiều hãng xe khác thậm chí không dám mơ tới. Vì sao lại như vậy? Thực ra, lý do rất đơn giản. Trong suốt những năm qua, Xiaomi luôn được biết đến với hình ảnh một thương hiệu tử tế, không cố gắng cắt xén lợi ích của người tiêu dùng, ám chỉ việc doanh nghiệp tận dụng lòng tin của khách hàng để kiếm lợi nhuận quá mức. Khi nhìn lại cách mà nhiều hãng xe khác đối xử với khách hàng, mọi người dần hiểu ra tại sao Lôi Quân lại giành được nhiều sự tin tưởng đến vậy. Với hình ảnh một kỹ sư công nghệ có uy tín tốt, khách hàng sẵn sàng đặt niềm tin vào ông và các sản phẩm của Xiaomi. Nói đến đây, chắc hẳn không còn nhiều người theo dõi tới cuối bài. Xin chia sẻ một chút về quan điểm cá nhân. Tôi hiện đang sử dụng Samsung, nhưng điều đó không có nghĩa là tôi không thích Xiaomi. Trước đây, tôi đã từng dùng qua một chiếc điện thoại Xiaomi và trải nghiệm của tôi nhìn chung là khá tốt.
Dù không phải ai cũng chọn Xiaomi khi mua điện thoại, nhưng đối với các sản phẩm trong hệ sinh thái thông minh như máy lọc không khí, robot hút bụi của Xiaomi thì mọi người gần như có thể mua ngay mà không cần đắn đo, bởi chất lượng sản phẩm nhìn chung là không có vấn đề gì lớn. Vậy là câu chuyện về Lôi Quân và Xiaomi hôm nay xin được khép lại tại đây. Mình là Tùng Dũ, đừng quên nhấn theo dõi để cùng khám phá những câu chuyện công nghệ hay ho và độc đáo nhé.